诸多疑问与好奇，新生们潜入木兰谷营地，击杀虎头长老。萧炎决定前往出云帝国。Thời gian trôi qua, Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên và Tử Nghiên trong bộ dạng kín đáo nhất rất nhanh đã xuất hiện bên trong Hắc Hoàng Thành. Đang đi trên đường, bất chợt ở phía xa kia có một đám người có thân hình cường tráng đi tới. Sau đó, thanh âm tên cầm đầu vang lên nói: "Nhìn mỹ nhân này thật nhẹ nhàng, đã lâu rồi không phát hiện ra người thế này." Chà, tiểu cô nương kia cũng không kém, thật giống như con bé lúc trước bị ta dụ dỗ. Nghe vậy, khuôn mặt của Tử Nghiên đã đầy phẫn nộ, nàng liền vung tay lên định làm gì thì Tiêu Viêm đột nhiên ngăn lại. Sau đó, ba người liền quay đầu lại hướng về phía trước, thế nhưng đám người kia vẫn châm chọc, bởi vậy trong tay Tiêu Viêm hỏa diễm đã ngưng tụ. Sau đó như tia chớp, nó liền phóng thẳng về phía đám người kia và bùm, một vụ nổ bạo phát vang trời chấn bay toàn bộ mấy tên kia ra xa. Còn Tiêu Viêm cùng Tử Nghiên và Tiểu Y Tiên sau khi cho nổ tung đám người kia, họ khiêng ngang tiến về phía trước. Sau một quãng đường ngắn, ba người dừng lại tại một cửa hiệu lớn, đi vào bên trong, ba người hướng về phía một lão giả. Thấy vậy, người kia liền nói: "Các vị, nơi này dành riêng cho cường giả đấu hoàng, nếu chưa đủ tiêu chuẩn, xin vui lòng chuyển sang đường khác." Với thực lực còn chưa đến ngũ tinh đấu vương của lão, làm sao biết được? Không biết phương danh của tiên sinh là gì? Nham Kiêu, chúng ta là người tự do. Tiên sinh hẳn cũng đến đây tham gia đại hội đấu giá của Hắc Hoàng Thành chứ? Đúng vậy, chúng ta có thể vào được chưa? Được, tất nhiên là được. Hắc Hoàng Tông đã thiết kế chỗ nghỉ chân cho các vị, tiên sinh chỉ cần cầm lệnh bài này đến Hắc Hoàng Các sẽ có người an bài chỗ ở. Nghe vậy, Tiêu Viêm cùng hai người bên cạnh nhanh chóng đi ra bên ngoài. Nhìn Tiêu Viêm đi xa, người kia thanh âm vang lên nói: "Trở về nội tông, đem sự tình của mấy người này báo lại cho trưởng lão." Nghe vậy, tên kia rất nhanh đã làm theo lời và rời đi. Thời gian trôi qua, Tiêu Viêm cùng Tiểu Y Tiên và Tử Nghiên lại một lần nữa xuất hiện trên con đường tấp nập hướng về Hắc Hoàng Các. Đi qua hai con đường lớn, cuối cùng ba người Tiêu Viêm đột nhiên dừng lại trước Thiên Dược Phường, một nơi có rất nhiều dược liệu quý. Tiến vào bên trong Thiên Dược Phường, vô vàn dược liệu cùng đan dược liền xuất hiện trong tầm mắt của ba người. Kéo lấy cánh tay của Tử Nghiên, ba người liền tiến vào bên trong. Thấy vậy, một vị lão nhân nhanh chóng đi ra nói: "Chào ba vị khách nhân, không biết ba vị cần mua dược liệu gì?" Nghe vậy, Tiêu Viêm liền đưa cho ông ta mẩu giấy ghi lại dược liệu mình cần. Cầm tờ giấy và đọc nó, tên kia giật mình nói: "Tiên sinh là luyện dược sư sao? Không lẽ không phải luyện dược sư thì không thể mua dược liệu?" Chớ trách lão phu thất lễ, chỉ là ta cảm giác hơi quen thuộc mà thôi. Rốt cuộc là các vị có những dược liệu này hay không? 5 loại đầu tiên, Thiên Dược Phường chúng ta đích xác là có. 3 dược liệu sau là Thiên Niên Linh Tham, Ma Linh Kê Mộc, Ngọc Cốt Quả thì lại hơi khó. Vậy lão giúp ta lấy 5 loại đầu tiên mang đến đây. Nghe vậy, vị lão nhân kia cũng nhanh chóng đưa cho Tiêu Viêm dược liệu anh ấy cần. Sau đó, thanh âm mới vang lên nói: "Tiên sinh, 3 vị dược liệu sau, ngài có muốn hay không?" "Lão có cách mua được sao?" 3 loại dược liệu này, tiên sinh phải lên tầng 2 của Thiên Dược Phường và dùng đan dược có phẩm chất tương đương để đổi lấy. Thế nào, tiên sinh có hứng thú không? Đã như thế, mời lão dẫn đường. Mời tiên sinh. Dứt lời, cả ba liền tiến vào bên trong nơi tầng 2 tọa lạc. Lên đến tầng 3, vị lão nhân kia liền nói: "Tiên sinh, ngài trước tiên cứ nhìn xem một chút, ta đi tìm quản sự." Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu mang theo hai người Tiểu Y Tiên đi vào đại sảnh. Vừa vào, đống dược liệu kia đã liền hút hồn của Tử Nghiên. Ngay lập tức, nàng liền chạy nhảy xung quanh nơi này. Một lát sau, bên ngoài đã có người tới, thanh âm vang lên nói: "Cha, vị tiên sinh này là người muốn đổi dược liệu phải không? Thiếp là phường chủ của Thiên Dược Phường, gọi ta là Diêu phường chủ, không biết tiên sinh tên gọi là gì?" "Diêu phường chủ, gọi ta là Nham Kiêu được rồi." "Ba vị, dược tài mà các vị cần chúng ta đều có, tiên sinh nắm được quy củ rồi chứ? Không biết cần loại đan dược nào mới có thể đổi lấy?" "Tiên sinh, lần này ngài phải tiến hành đấu giá, ai đưa ra giá cao mới được." "Được, ta đồng ý. Một khi đã như vậy, lễ hội đổi đan cũng bắt đầu thôi." Dứt lời, Diêu phường chủ định cho buổi đấu giá bắt đầu thì ở bên ngoài một thanh âm đã vang lên nói: "Diêu phường chủ, lễ hội đổi đan này như thế nào lại không chờ ta?" Dứt lời, một tên vóc dáng cao lớn liền xuất hiện. Thấy vậy, vị phường chủ kia liền nói: "Hóa ra là Tề lão, lần này đại hội đấu giá ta còn tưởng ngài không tới." "Diêu phường chủ sao lại nói vậy? Với dược liệu ta rất hứng thú." "Tốt quá, đại hội đổi đan còn chưa bắt đầu, Tề lão xin mời ngồi đi." Dứt lời, Diêu phường chủ liền cho đại hội đổi đan bắt đầu. Sau một hồi diễn ra sôi nổi, cuối cùng cũng đến thứ mà Tiêu Viêm mong muốn. Và rất nhanh, 3 loại dược liệu mà Tiêu Viêm cần đã được mang lên. Thế nhưng trong số đó, Ngọc Cốt Quả là thứ mà tiên luyện dược sư kia cũng muốn có. Cuối cùng, thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: "Làm phiền phương chủ ra giá, 3 gốc dược liệu này phải cần loại đan dược nào mới có thể đổi được. Nếu Nham tiên sinh muốn đổi thì phải xuất ra ngũ phẩm đan dược." "Ngũ phẩm đan dược sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm hơi trầm ngâm, âm thầm tính toán một chút. Nhìn thấy Tiêu Viêm trầm ngâm, Tề Sơn nhất thời cười lại một tiếng nói:
Nếu tiểu tử này không xuất ra được ngũ phẩm đan dược thì để lão phu đổi đi. Dứt lời, lão ta liền lấy ra một viên ngũ phẩm đan dược đưa cho Diêu phường chủ. Thấy vậy, Tiêu Viêm bàn tay khẽ động. Anh ấy liền lấy ra một chiếc bình ngọc, sau đó đặt lên mặt bàn, nhẹ giọng nói: Đấu linh đan, ngũ phẩm đan dược, về phần hiệu quả những người ở đây đều đã biết, tại hạ không có lời nói thêm. Thấy Tiêu Viêm trực tiếp mang ra đấu linh đan, Diêu phường chủ bên kia cùng với Diêm lão và Tề Sơn đều run lên. Nhất thời, thanh âm Diệm lão vang lên nói: Vị tiên sinh, người thật sự định dùng đấu linh đan này để đổi lấy 3 vị dược liệu đó? Đúng vậy, nếu Diêu phường chủ không có ý kiến, như vậy ta sẽ lấy 3 vị dược tài này. Khoan đã, không phải là đấu linh đan thôi sao? Lời vừa dứt, bàn tay của Tề Sơn nhoáng lên, một chiếc bình ngọc nhanh như chớp hiện ra, đặt thật mạnh lên trên mặt bàn. Nhất thời, lại một bình ngọc chứa đấu linh đan xuất hiện. Nhìn nó, Diệm lão quan sát một hồi, ông liền nói: phẩm chất đan dược của Tề Sơn có chút thua thiệt hơn, bởi vậy Tiêu Viêm vẫn là người thắng. Cuối cùng, thanh âm Dược phường chủ vang lên nói: Nhâm tiên sinh, 3 vị dược tài này thuộc về ngươi. Đa tạ. Dứt lời, không để ý đến ánh mắt phẫn nộ của Tề Sơn phía sau lưng, Tiêu Viêm đem 3 chiếc hộp ngọc trực tiếp rời qua trước mặt. Xong, khi định đưa chúng vào nạp giới thì sắc mặt Tiêu Viêm chợt biến, hắn cảm giác được từ phía sau một đạo kinh phong hùng hồn đột nhiên đánh đến. Hừ lệnh một tiếng, đấu khí hùng hồn nóng bỏng như núi lửa phun trào từ trong cơ thể nháy mắt bùng phát ra, hướng về phía Tề Sơn liền trần hắn ta lùi lại. Thấy được vẻ lạnh lẽo và sát ý trong mắt của Tiêu Viêm, Tề Sơn vội vàng lui về sau 2 bước, nhẹ giọng nói: Không nghĩ tới bằng hữu lại là một đấu hoàng cường giả, lão phu thật không có mắt, vừa rồi cảm xúc bất ổn, có chỗ nào đắc tội, mong thông cảm. Ánh mắt lạnh như băng nhìn về phía Tề Sơn, Tiêu Viêm thanh âm lạnh lạnh nói: Chờ nghĩ rằng ngươi là thủ tịch luyện dược sư Hắc Hoàng Tông thì tại hạ không dám hạ sát thủ. Người trẻ tuổi hỏa khí càng ngày càng lớn, hy vọng lần sau gặp lại, người vẫn có được ngạo khí đó. Nói xong, Tề Sơn vung tay áo, mang theo lửa giận ngập trời, xoay người đi xuống thang lầu, sau đó biến mất trước ánh mắt soi mói của mọi người. Đợi đến khi gã luyện dược sư cuối cùng rời đi, Diêu phường chủ thở dài nói: Nếu ngươi không có chuyện gì trọng yếu thì nên nhanh chóng rời đi, đắc tội Tề Sơn cũng không tốt. Ha ha, đa tạ Diêu phường chủ nhắc nhở. Tiêu Viêm cũng không nói gì thêm, cười, xoay người đem dược liệu thu vào trong nạp giới rồi rời đi. Bất chợt, cước bộ ngưng lại, quay người nói: Diêu phường chủ, tại hạ còn có một chuyện muốn hỏi. Nếu thiếp thân biết, tất nhiên sẽ không giấu. Không biết Diêu phường chủ có nghe qua Bồ Đề Hóa Thể Tiên hay không? Theo lão phu được biết, trong một vài vùng núi sâu không có dấu chân người, có một loại cổ thụ thần kỳ tên là Bồ Đề cổ thụ. Trải qua 5 tháng ngưng tụ, dần dần hình thành trái tim, người ta gọi đó là Bồ Đề Tâm, mà Bồ Đề Hóa Thể Tiên lại là một vật thần kỳ do Bồ Đề Tâm tiết ra. Nghe vậy, ánh mắt Tiêu Viêm thoáng tỏa ra, đây là lần đầu tiên hắn nghe được thông tin về Bồ Đề Hóa Thể Tiên, nhất thời thanh âm liền vang lên nói: Diêm lão đã từng nghe qua cây bồ đề này ở nơi nào không vậy? Ta từng nghe nói Hắc Hoàng Tông lần này đấu giá cũng có một vật như vậy. Đa tạ Diêm lão báo cho biết mấy tin tức này, hôm nay tại hạ còn có chuyện quan trọng, xin cáo từ trước. Chắp tay hướng tới Diêm lão và Diêu phường chủ lần nữa, Tiêu Viêm cũng không ở lại thêm nữa, liền xoay người bước xuống lầu. Từ Tiên Dược Phường đi ra, Tiêu Viêm khẽ thở ra một hơi, chợt nghiêng đầu nhìn Tiểu Y Tiên bên cạnh cười nói: Xem ra lần này cũng không uổng công, không ngờ thật sự có thể có được tin tức liên quan đến Bồ Đề Hóa Thể Tiên. Nhưng mà muốn lấy được Bồ Đề Hóa Thể Tiên ngay trong đấu giá hội này cũng không phải là chuyện dễ dàng gì. Đến lúc đó ta sẽ nghĩ cách, bây giờ chúng ta tới Hắc Hoàng Các trước. Dứt lời, cả ba liền đi về phía trước, đến cửa Hắc Hoàng Các, Tiêu Viêm đưa cho vị dẫn đường một cái lệnh bài, cứ thế mọi người liền đi tới đó. Thế nhưng đang đi, Tiêu Viêm bất chợt nhìn thấy phía xa cũng có một đám người đi tới, dẫn đầu chính là môn chủ của Ma Viêm Cốc. Theo sau hắn ta là một đám người sắc mặt dữ tợn, cùng với đó là một người che mặt, gương mặt hắn ta cũng có chút cổ quái. Hơn nữa, còn có một cảm giác quen thuộc, cái cảm giác này làm cho Tiêu Viêm chau mày lại. Thế nhưng, anh ấy vẫn không nhận ra được người này là ai, bởi vậy cả ba liền bước tiếp. Đến đây thì hết tập 75/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.